con dao cắt kính này, cắt gạch men này. Đó, thì sản phẩm nó kèm theo cho mọi người là cái núm này để chúng ta lắp vào đây, 4 cái núm để ta lắp vào đây, ta thay thế cho cái núm này nhá. Lúc nào còn đây là 2 cái lưỡi dao, kèm theo 2 cái lưỡi dao để ta thay thế cho cái máy này nhá. Cái dụng cụ này nhá. Thì với cái dụng cụ này á thì nó cắt cực kỳ đơn giản thôi. Đây là mình cắt gạch thì mình tháo cái này lên và mình để cái viên gạch vào đây. Mọi người thể xem cái video của shop test bên cạnh nhá. Đó, chúng ta để cái viên gạch vào đây và chúng ta vặn cái này xuống. Vặn cái xuống để nó cắt ra nhá. Và trước khi cắt chúng ta bỏ ra rạch xong một cái là chúng ta để viên gạch trên đây và ta vặn cái này ép xuống để cho nó bẻ viên gạch ra nhá, rất thuận tiện luôn. Còn cắt kính thì chúng ta chỉ việc cầm cái này, đó là cắt kính một cái là kéo một cái là cắt, cực kỳ thuận tiện cho người luôn. Đây là một cái bộ dao cắt kính thông minh, cắt kính và cắt gạch men thế hệ mới, cực kỳ thuận tiện cho người luôn. Đây là cái núm kèm theo để chúng ta thay nhá, thay khi mà cái núm này nó bị hỏng chúng ta thay vào rất thuận tiện luôn nhá. Đó, được làm bằng chất liệu như là gang pha sắt, cực kỳ cứng luôn mọi người nhá, cứng cáp và chắc chắn luôn này. Đó, một cái bộ dụng cụ chuyên cắt gạch và kính gạch men rất thuận tiện, nhỏ gọn cho mọi người. Này, rất nhỏ gọn nhé. Cắt kính cực kỳ dễ, cắt gạch men cực kỳ thuận tiện luôn cho mọi nhà. Thế kèm theo cho mọi người 2 cái lưỡi dao này là dùng dao mình thay thế, khi mà nó bị hỏng ta phải thay thế lưỡi dao vào nhé, cho nó. Thì nếu như mọi người mà thấy kênh hay thì nhớ bấm đăng ký kênh và chia sẻ kênh giúp mình để xem và theo dõi những cái video mình ra, những sản phẩm mới mình đem đến cho mọi người. Nếu như mọi người có yêu cầu mua sản phẩm này sử dụng thì chúng ta cứ liên hệ trực tiếp với shop theo số điện thoại shop để ngay bên dưới màn hình. Mọi người có thể bấm vào số điện thoại đó để liên hệ trực tiếp với shop để đặt mua hàng. Thì shop giao hàng và bao ship toàn quốc cho mọi người. Sản phẩm thì được bảo hành cho mọi người trong vòng 6 tháng nếu có đổi mới cho mọi người luôn. Nếu sản phẩm bị lỗi gì trong quá trình sử dụng thì shop đổi mới cho mọi người nhé.